Cuộc đời như cổ tích. Chị Cẩm Bảo thân mến, tâm lý của người bệnh đó là lo lắng, sợ hãi, nhất là khi mà đọc các thông tin về thời gian sống của những người bị bệnh ung thư. Còn chị thì sao? Với bản thân tôi, không bao giờ có một cái gì là tuyệt đối cả. Mà tôi nghĩ rằng mình cứ có tinh thần lạc quan, mình có niềm tin thì mình sẽ chiến thắng. Và kể cả thời gian sau khi tôi bị tái phát và tôi đã từng nằm liệt, tôi vẫn luôn luôn nghĩ rằng một ngày nào đấy điều kỳ diệu sẽ đến với tôi. Và đúng thật sự là sau 5 tháng nằm liệt, tôi bước ra khỏi chiếc xe lăn trong tình yêu thương, nước mắt, nụ cười của tập thể y bác sĩ khoa nội 1 Bệnh viện Ung bướu Hà Nội và đồng binh của tôi. Ở trong cái phóng sự mà chúng ta vừa nghe thì các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân không chỉ nhắc đến chị mà còn cả chồng chị. Chúc mừng chị. Tôi có một người chồng thực sự thương yêu mình, kề vai sát cánh, giúp đỡ tôi trong tất cả mọi việc, kể cả việc thiện nguyện. Và đó là một trong những cái động lực giúp cho tôi tiếp tục yêu đời hơn, lạc quan hơn. Vâng, chồng luôn là bờ vai vững chắc cho chị. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nghe anh Phạm Trung Tâm, chồng chị Cẩm Bào, chia sẻ về cuộc sống của gia đình khi mà trong nhà có người bị ung thư. Đến bây giờ thì tôi cũng có cảm giác như là bệnh viện nó cũng có cái gì đó nó không còn xa lạ nữa. Tôi thấy cái việc thường xuyên phải đi ra vào viện bây giờ với tôi cảm giác nó rất là bình thường. Hạnh phúc với tôi là chỉ đơn giản như là hàng ngày con đi học, vợ tôi điều trị cũng ổn định về sức khỏe. Sau khi điều trị thì tóc rụng, tôi nhận thấy rằng là vợ tôi không đội tóc giả thì cũng có một cái nét đẹp riêng. Ngay đầu chương trình thì chị có nói là trong quá trình điều trị bệnh ung thư thì chị đã tìm ra cái phương pháp gọi là 4 chữ T. Và đến lúc này thì chị có thể chia sẻ cho thính giả, những người đang nghe chương trình này, 4 chữ T đấy là gì không ạ? Đầu tiên phải có một cái tinh thần lạc quan, hòa mình trong cuộc sống, vươn lên trong cái nỗi khó nhọc. Chữ T thứ hai, đấy là thuốc, tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ, không được nghe những lời đồn thổi mà không có căn cứ khoa học. Chữ T thứ ba, đó là tập luyện thể dục thể thao phù hợp với cái sức khỏe của mình. Và chữ T thứ tư, đó là thực dưỡng. Đa phần người bệnh nhân khi mắc cái căn bệnh này đều kiêng ăn vì cho rằng là mình ăn như vậy là nuôi cái tế bào ung thư. Quan niệm đấy là phản khoa học. Xin cảm ơn những chia sẻ của chị. Quý vị và các bạn thân mến, cuộc sống có rất nhiều màu sắc, hãy chọn cho mình gam màu tươi sáng nhất. Đó là lý do mà suốt 5 năm chữa trị, nụ cười không tắt trên môi người phụ nữ, chiến binh dũng cảm Trần Thị Cẩm Bào. Đến đây anh Thu cũng xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau. Đây là buổi phát thanh hướng dẫn học tiếng nước ngoài. Chương trình hướng dẫn học tiếng Anh. Chương trình học tiếng Anh qua truyện đọc. Learn English through stories. Three Men in a Boat, Part 7. Xin chào các bạn đến với chương trình học tiếng Anh qua các câu chuyện đọc. Xin mời các bạn cùng thưởng thức phần 7 của câu chuyện Ba người đàn ông trên một chiếc thuyền của Jerome K. Jerome. Các bạn thân mến, như chúng ta đã nghe trong phần 6 của câu chuyện, ba người đang lên danh sách những đồ đạc cần mang theo. Jay nhận phần sắp xếp quần áo. Anh phải mở ra, mở vào vali đến 3 lần mới có thể đóng xong đồ. Trong lúc George và Harris đứng xem và cười nhạo. Tiếp theo khi đến lượt hai người này phải đóng gói đồ ăn, Jay nghĩ thầm chắc chắn sẽ có một màn hay để xem. Và đúng như vậy. Để hiểu được câu chuyện ngày hôm nay, các bạn cần nắm được những từ và nhóm từ sau đây. To get somebody interested. Thu hút sự hứng thú của ai. To pick out something. Lấy vật gì ra. To step on something. Trượt chân lên vật gì. To annoy somebody. Khiến ai bực mình. Teapot. Cái ấm trà. In the end. Cuối cùng thì.
To manage to do something. Cố xoay sở làm gì? To pretend. Giả vờ. To wake somebody up. Đánh thức ai dậy? To begin to do something. Bắt đầu làm gì? To jump out of bed. Nhảy ra khỏi giường. Một số hiện tượng ngữ pháp cần chú ý trong phần này. Cách dùng liên từ. Liên từ dùng để nối các từ hoặc câu với nhau, thể hiện mối quan hệ giữa các từ và câu đó. Liên từ and được dùng để chỉ cộng thêm. Ví dụ, And then it was George's turn, and he stepped on the butter. Liên từ but được dùng để diễn tả ý đối lập. Ví dụ, I didn't say anything, but I got up and went over to the table and watched them. Liên từ so được dùng để diễn tả kết quả, hậu quả. Ví dụ, So we had to go downstairs to get them out of the suitcase. bây giờ mời các bạn nghe phần 7 của câu chuyện. Đến lượt George, cậu ta trượt chân lên ống bơ. Tôi không nói gì, nhưng đứng dậy, đi về phía bàn và nhìn họ. Điều khiến họ bực mình hơn bất cứ điều gì, và khiến họ lo lắng và cuống quýt lên. And then it was George's turn, and he stepped on the butter. I didn't say anything, but I got up and went over to the table and watched them. This annoyed them more than anything, and it made them worried and excited. Rồi họ dẫm phải đồ đạc, và để đồ đạc sau lưng mình, và không thể tìm thấy khi cần chúng. Họ xếp các thứ mềm ở cuối giỏ, và lại đặt các vật nặng hơn đè lên. They stepped on things, and they put things behind them, and then they couldn't find them when they wanted them. They packed soft things at the bottom of the basket, put heavy things on top of them. Mọi việc trở nên tồi tệ hơn. Sau khi George tách được tảng bơ ra khỏi chiếc giày của cậu ta, họ lại cố gắng xếp bơ vào trong ấm trà. Lúc đầu họ không thể cho bơ vào, và rồi khi đã xếp vào được, họ cho rằng ấm trà không phải chỗ để lý tưởng. Then it got worse. After George got the butter off his shoe, they tried to put it in the teapot. At first, they couldn't get it in. Then, when they did get it in, they decided that the teapot was the wrong place. Nhưng họ không thể lấy tảng bơ ra được nữa. Tuy nhiên, cuối cùng họ cũng đã xoay sở để lấy được nó ra và đặt lên một chiếc ghế. But they couldn't get the butter out again. However, in the end, they did manage to get it out, and they put it down on a chair. Harris ngồi phải tảng bơ, và khi cậu ta đứng lên, bơ dính vào quần cậu. Sau đó họ đi tìm tảng bơ khắp phòng. Cuối cùng George đứng sau Harris, và cậu ta tìm thấy nó. Harris sat on it, and when he stood up, the butter stuck to his trousers. Then they looked for the butter all over the room. In the end, George got behind Harris, and he saw it. Đây rồi, cậu ta reo lên. Ở đâu cơ? Harris hỏi và nhanh chóng quay lại. Cậu đứng yên, George cào lên. Khi họ lấy được miếng bơ ra khỏi người Harris, họ lại xếp nó vào trong ấm trà. There it is, he cried. Where? Harris asked, and he turned round quickly. Stand still, George shouted. When they got the butter off Harris, they packed it in the teapot again. Tất nhiên là Montmorency cũng là thủ phạm trong vụ này. Nó ngồi lên mọi thứ ngay khi George và Harris chuẩn bị đóng gói. Nó sục chân vào đống đường, rồi cắp đống thìa chạy đi. Nó giả vờ như mấy quả cam là mấy con chuột và xông vào giỏ thức ăn để giết chúng. Montmorency was in all this, of course. He sat down on things just when George and Harris were going to pack them. He put his leg into the sugar. He ran away with the teaspoons. He pretended that the oranges were rats, and he got into the food basket and killed 3 of them.
Việc đóng gói xong xuôi vào lúc 1 giờ kém 10 sáng hôm sau và chúng tôi cùng đi ngủ. George nói, mấy giờ thì tớ đánh thức các cậu? Harris nói, 7 giờ đi. 6 giờ, tôi lên tiếng. Cuối cùng cả hai cùng nói, George đánh thức bọn tôi lúc 6 rưỡi nhé. The packing was completed at 10 to 1 in the morning, and we all went to bed. George said, "What time shall I wake you to?" Harris said, 7. I said, 6. In the end, we said, "Wake us at 6:30, George." Sáng hôm sau, chính là bác Poppes đánh thức tôi dậy. Bác gọi, cậu có biết đã gần 9 giờ rồi không? Gì cơ? Tôi cào lên và nhảy ra khỏi giường. Tôi đánh thức Harris và gọi cậu ta. It was Mrs. Poppet who woke me the next morning. She said, "Do you know that it's nearly 9 o'clock, sir?" "What?" I cried, and I jumped out of bed. I woke Harris and told him. Cậu ta nói, tôi nghĩ rằng cậu đã bảo chúng ta sẽ dậy vào lúc 6 rưỡi chứ? Đúng vậy, tôi trả lời. Vậy tại sao cậu không đánh thức tôi? Cậu ta hỏi, bây giờ chúng ta sẽ không thể ở trên sông cho tới lúc sau 12 giờ. He said, "I thought you told us to get up at 6. I did," I answered. "Well, why didn't you wake me then?" he asked. "Now we won't be on the water until after 12 o'clock. Rồi chúng tôi nhớ ra. Chúng tôi nhìn George, cậu ta vẫn đang ngủ. Giờ tôi thấy phát cáu khi nhìn gã kia vẫn ngủ trong khi mình phải thức. Chúng tôi quyết định đánh thức George. Then we remembered. We looked at George. He was still asleep. Now, it makes me very angry when I see another man asleep and I am awake. We decided to wake George. Chúng tôi chạy qua phòng, kéo ga trải giường và chăn khỏi người cậu ta. Harris cầm một chiếc giày đập vào George và tôi hét vào tai cậu ta. George tỉnh dậy. We ran across the room and we pulled the bed clothes off him. Harris hit him with a shoe and I shouted in his ear. He woke up. Cái gì thế? Cậu ta bắt đầu nói. Tỉnh dậy ngay, đồ lười. Harris hét lên. Đã 10 giờ kém 15 rồi. What? He began. Get up, you fat, lazy thing, Harris shouted. It's a quarter to 10. Sau đó chúng tôi bắt đầu chuẩn bị sẵn sàng và chợt nhớ ra là đã đóng hết bàn chải đánh răng vào hành lý, nên lại phải đi xuống lấy bàn chải trong vali ra. Then we began to get ready, and we remembered that we had packed our toothbrushes, so we had to go downstairs to get them out of the suitcase. Cuối cùng chúng tôi đã sẵn sàng và Harris nói, chúng ta cần một bữa sáng ngon lành hôm nay. Trong khi chúng tôi đang ăn, George cầm tờ báo và đọc cho chúng tôi những mẩu tin thú vị trên đó. Những tin tức về việc người ta bị giết ở trên sông và các bản tin thời tiết. Finally, we were ready, and Harris said, "We need a good breakfast inside of us today." While we were eating, George got the newspaper and read us interesting pieces from it. Pieces about people who had been killed on the river, and interesting reports about the weather. Bây giờ xin mời các bạn nghe lại một phần câu chuyện hôm nay bằng tiếng Anh và trả lời câu hỏi sau đây của chúng tôi. Where did George and Harris try to put the butter? Sau đó hãy so sánh với đáp án của chúng tôi cho ngay sau đó nhé. And then it was George's turn, and he stepped on the butter. I didn't say anything, but I got up and went over to the table and watched them. This annoyed them more than anything, and it made them worried and excited. They stepped on things, and they put things behind them, and then they couldn't find them when they wanted them. They packed soft things at the bottom of the basket, and then put heavy things on top of them. Then it got worse. After George got the butter off his shoe, they tried to put it
in the teapot. At first, they couldn't get it in. Then, when they did get it in, they decided that the teapot was the wrong place. But they couldn't get the butter out again. However, in the end, they did manage to get it out, and they put it down on a chair. Harris sat on it, and when he stood up, the butter stuck to his trousers. Then they looked for the butter all over the room. In the end, George got behind Harris, and he saw it. "There it is!" he cried. "Where?" Harris asked, and he turned round quickly. "Stand still!" George shouted. When they got the butter off Harris, they packed it in the teapot again. Câu trả lời của các bạn là gì? At first, George and Harris tried to put the butter in the teapot. Then they took it out and put it down on a chair. It stuck to Harris's trousers. And, in the end, when they got the butter off Harris, they packed it in the teapot again. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Xin hẹn gặp lại các bạn trong bài học lần sau. Script Nguyễn Quốc Hùng. Speakers Lê Lan Hương, Liam Harkins. Chương trình hướng dẫn học tiếng Nhật. ラジオ日本語講座